Hôm nay nó cho ăn cái món gì đây? Món gì đây? Quen gọi tên là đoá lăng ạ. Cá lăng. Bình thường thì bọn em mới gọi đoán. Cái này là cá cá gì nhỉ? Cá gì trong gọi là cá lóc à? Cá lóc. Lóc. À. Nhiều món đấy. Ôm cái đây chú ơi. Ngồi được cái công ký này. Đây bên này. Giò xào rất là đỉnh nhỉ. Chỉnh tay làm. Thằng này nó làm khéo nhỉ. Đáng này làm. Vợ nó làm đấy. Đấy. Không về lấy thiếu quá. Bạn đều ơi. Tôi đủ ơi ông bạn. Bạn đều đây là thắng rồi kia 45m mỗi bên này. Khoảng 250 lúc chưa làm đấy biểu diễn cái món trần thịt bò chỗ này chỉ có mấy nghìn mét thôi đấy hay. Mẹ hạt ru con cho cây lúa trổ đông, e ấp thẹn thùng quá nhanh khi còn dài, câu nhờ câu thương câu chờ câu đợi chiến trường xa cha mãi hiền hành. Nắng trong nắng ba đình hương thơm ngát trời thủ đô, chúng con nguyện hứa với người sắt son vì tổ quốc hy sinh bảo vệ nước non đời đời sáng tươi. Sáng tháng năm trời trong xanh quá, bốn phương tụ về ba đình, hãy nhẹ nhẹ bàn chân bác chưa tròn mơ. Đấy, thằng kia. Ơi, những bước chân bồi hồi xao xuyến, cháu con trở về bên người, hãy đừng để lễ rơi. Bác đang ngủ quá đỉnh luôn. Người vừa mở đắt tức là thằng chồng ơi, nay chúng con cùng canh giấc bác tiếng ca vọng niềm nhớ thương, chúng con đời đời ơn bác. Bác ơi, bác ngủ ngon lành. Quá tuyệt vời. Xin mời. Tiếng tổ quốc
vòng về. Nơi bao tố dập dồn trăng lưới. Tôi đang nghe tổ quốc gọi tên mình. Cao lên tiếng nào. Bằng sông trời sông bé ông cứ yếu lên hoàng sa. Rồi vào chúng bồng nhanh rồi. Chó này lắm chứ làm khó. Sông cuồn cuộn lên dáng hình đất nước. Một mới tôi chỉnh âm thanh mà tôi nghe mà thấp. Dài quá. Văn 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 văn. Tổ quốc của tôi, tổ quốc của tôi. Mấy nghìn năm chưa bao giờ. Con nước hòa bình bao người đã ngã. Máu của người nhuộm mặn sóng biển đông. Tổ quốc linh thiêng, tổ quốc linh thiêng. Ngọn đuốc hòa bình trên tay rực lửa. Biết bao chiều mỗi người thao thức tiếng Việt Nam. Biết bao chiều người lấy thân mình che chở. Tổ quốc linh thiêng, tổ quốc linh thiêng. Ngọn đuốc hòa bình trên tay rực lửa. Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe. Tổ quốc gọi lên. Ai tổ quốc gọi tên ca sĩ đéo gọi tên mày đâu nhá thằng.